Anh em nhé. Diều bê tay lên này. Bê tay lên anh em nhé. Đây, đây. Đấy anh em nhá, diều anh em kêu test con diều mẹ con đây, ảo đấy nhá. Bắn tầm này tầm 200 mét rồi. Dây cước ly 8. Đây anh vào quay luôn. Ok nhá. Diều lên anh em nhá. Hóng mãi clip test. Hơi lạng rồi. Mày cho ăn diều đứng vào hả? Đi đá đây.